Con người đã làm được một điều tưởng như không thể. Chúng ta đã đưa con người lên mặt trăng, đã gửi tàu thăm dò tới những hành tinh cách xa hàng trăm triệu km, đã nhìn thấy những thiên hà nằm cách chúng ta hàng tỷ năm ánh sáng. Nhưng có một nghịch lý rất kỳ lạ, ngay dưới chân mình, chúng ta gần như chẳng biết gì. Bởi nếu muốn đi từ mặt đất xuống tầm trái đất, bạn sẽ phải đi hơn 6.300 km. Và cái lỗ sâu nhất mà con người từng khoan theo phương thẳng đứng chỉ mới đạt khoảng 12.262 m, chưa đến 1/200 quãng đường. Thế nhưng chỉ 12 km đó đã đủ khiến con người phải đối mặt với những điều mà họ hoàn toàn không dự đoán được. Các lớp đá không nằm đúng như mô hình, chất lỏng tồn tại ở độ sâu đáng kinh ngạc, những dấu tích của sự sống cổ đại được tìm thấy trong lõi đá. Và nhiệt độ bên dưới lòng đất tăng lên nhanh đến mức các thiết bị bắt đầu gặp giới hạn. Cuối cùng, con người không thể khoan sâu hơn, không phải vì họ đã chạm tới lớp phủ, không phải vì họ đã đến gần tâm trái đất, mà bởi chính trái đất đã trở thành một cỗ máy nghiền nát công nghệ của con người. Đây là câu chuyện về Kola Super Deep Borehole, một trong những dự án khoa học tham vọng nhất từng được thực hiện dưới lòng đất. Và câu hỏi ngày hôm nay là 12 km bên dưới chân chúng ta thực sự có gì? Những năm 1960, thế giới đang bước vào một trong những cuộc cạnh tranh công nghệ khốc liệt nhất lịch sử. Mỹ và Liên Xô chạy đua vào không gian, tên lửa, vệ tinh, tàu vũ trụ, mặt trăng, mọi ánh mắt đều hướng lên bầu trời. Nhưng bên dưới mặt đất, các nhà địa chất lại đang đối mặt với một câu hỏi khác. Điều gì thực sự nằm bên dưới lớp vỏ trái đất? Con người có thể dùng sóng địa chấn để suy đoán cấu trúc dưới lòng đất, nhưng suy đoán vẫn chỉ là suy đoán. Muốn biết chính xác, cách chắc chắn nhất là khoan xuống và lấy mẫu đá lên. Đó chính là ý tưởng đứng sau chương trình khoan siêu sâu của Liên Xô. Mục tiêu của họ không phải là tìm dầu, không phải khai thác khoáng sản, mà là biến lòng đất thành một phòng thí nghiệm khổng lồ. Một phòng thí nghiệm mà mỗi mét khoan xuống sẽ đưa con người sâu hơn vào lịch sử địa chất của hành tinh. Địa điểm được chọn là bán đảo Kola, vùng cực Tây Bắc Liên Xô, trong khu vực Baltic Sea. Đây là vùng chứa những thành tạo địa chất cực kỳ cổ. Các nhà khoa học hy vọng rằng những đá cổ xưa này sẽ cho phép họ nghiên cứu trực tiếp phần sâu của lớp vỏ lục địa. Và quan trọng hơn, họ tin rằng điều kiện địa chất ở đây có thể cho phép đạt độ sâu rất lớn. Ban đầu mục tiêu chỉ là khoảng 7 km, sau đó tham vọng tăng lên 10 km, rồi 12 km. Và cuối cùng, thiết bị mới được thiết kế cho mục tiêu 15 km, một con số khổng lồ vào thời điểm đó. Nhưng chẳng ai biết rằng, cái khó nhất không phải là làm thế nào để mũi khoan đi xuống, mà là làm thế nào để giữ cho nó có thể tiếp tục hoạt động ở nơi mà trái đất bắt đầu thay đổi luật chơi. Ngày 24 tháng 5 năm 1970, công việc khoan tại Kola chính thức bắt đầu. Ban đầu họ sử dụng giàn khoan Uranmas 4E, vốn được phát triển từ thiết bị khoan dầu khí. Nhưng Kola không phải một giếng dầu bình thường, càng xuống sâu, vấn đề càng trở nên nghiêm trọng. Vì vậy, một hệ thống chuyên dụng mới được đưa tới, Uranmas 15.000, một cỗ máy khổng lồ được thiết kế cho nhiệm vụ siêu sâu. Tháp khoan cao khoảng 74 m. Toàn bộ hệ thống có khối lượng lên đến hàng nghìn tấn, và ở độ sâu lớn, chuỗi cần khoan phía dưới có thể nặng hơn 200 tấn. Hãy thử tưởng tượng, bạn đang điều khiển một mũi khoan nằm sâu hàng chục km dưới lòng đất, nhưng mọi thứ phải được điều khiển từ trên mặt đất. Mỗi chuyển động nhỏ ở phía trên đều truyền xuống hàng km thép. Mỗi lần thay mũi khoan, toàn bộ chuỗi khoan phải được xử lý. Mỗi lần thiết bị gặp sự cố, không có con người nào có thể xuống dưới để sửa chữa. Tất cả phải được giải quyết từ mặt đất, và đó mới chỉ là phần cơ khí. Thứ đang chờ họ ở phía dưới là địa chất. Trong 4 năm, với hàng nghìn giờ làm việc, hàng km ống khoan, cuối cùng, năm 1975, giếng đạt độ sâu khoảng 7.263 m. Ở đây, nhóm khoan bắt đầu đi qua những thành tạo địa chất rất khác nhau. Phía trên là các đá núi lửa trầm tích cổ. Bên dưới là những đá biến chất cổ hơn, thuộc nền Archean. Những mẫu lõi được đưa lên mặt đất. Từng đoạn được cắt, đánh số, phân tích. Có những mẫu đá đã tồn tại hàng tỷ năm. Chúng được hình thành vào những thời kỳ mà trái đất có diện mạo hoàn toàn khác hiện nay. Không có thành phố, không có con người, không có nền văn minh. Chỉ có một hành tinh trẻ đang nguội dần và biến đổi. Mỗi lõi khoan giống như một chiếc hộp thời gian. Nhưng điều quan trọng nhất là Kola bắt đầu cho thấy lớp vỏ trái đất không đơn giản như những mô hình mà con người từng tưởng tượng. Các ranh giới địa chất không phải lúc nào cũng rõ ràng. Các loại đá có thể bị biến dạng, biến chất
nứt vỡ và chịu ảnh hưởng của nhiệt độ, áp suất cùng chất lỏng trong thời gian địa chất khổng lồ. Trái đất không phải một chiếc bánh có những lớp hoàn hảo, nó giống một cỗ máy khổng lồ đã hoạt động hàng tỷ năm và mọi bộ phận bên trong đều đã bị biến dạng bởi thời gian. Một trong những giá trị lớn nhất của Kola không nằm ở độ sâu, mà nằm trong những thứ được đưa trở lại mặt đất. Các nhà khoa học có thể nghiên cứu trực tiếp những mẫu đá từ sâu bên dưới lớp vỏ. Những mẫu đá này chứa thông tin về lịch sử địa chất, áp suất từng tác động lên chúng, nhiệt độ mà chúng từng trải qua, các phản ứng hóa học, quá trình kiến tạo đã xảy ra trong hàng tỷ năm. Hãy tưởng tượng bạn cầm một mảnh đá trên tay, nó trông hoàn toàn bình thường, nhưng mảnh đá đó có thể đã tồn tại trước khi tổ tiên xa xưa nhất của con người xuất hiện, trước khi các lục địa có hình dạng như ngày nay, trước khi phần lớn lịch sử của sự sống mà chúng ta biết được hình thành. Đó là lý do Kola không chỉ là một dự án khoan, nó là một cỗ máy thời gian. Mỗi mét sâu hơn là một bước đi ngược về quá khứ, và càng đi sâu những bất ngờ càng lớn. Một trong những phát hiện quan trọng của Kola liên quan đến thứ mà chúng ta thường nghĩ rằng không thể tồn tại sâu như vậy, nước và các chất lỏng trong đá. Trong lòng trái đất, không phải lúc nào cũng là đá khô hoàn toàn. Các khe nứt và cấu trúc khoáng vật có thể chứa chất lỏng. Một số chất lỏng được tìm thấy trong hệ thống khe nứt sâu dưới lòng đất có thành phần hóa học rất khác nước bề mặt. Đây không phải một hồ nước khổng lồ nằm dưới 7 km đá, cũng không phải một đại dương bí mật, mà là chất lỏng liên quan đến các hệ thống khe nứt và phản ứng địa hóa trong lớp vỏ. Điều này quan trọng bởi nó cho thấy lớp vỏ sâu của trái đất vẫn có thể là một môi trường hoạt động về mặt hóa học. Nước và khoáng vật tương tác với nhau, các chất được hòa tan, di chuyển, kết tủa, rồi lại phản ứng trong một khoảng thời gian có thể kéo dài hàng triệu hoặc hàng tỷ năm. Và điều đó dẫn tới một câu hỏi còn thú vị hơn: nếu có nước, liệu có từng có sự sống ở đó không? Trong các mẫu lõi từ Kola, các nhà nghiên cứu từng báo cáo những vi hóa thạch cổ, những dấu tích cực nhỏ được bảo tồn trong đá. Một số được cho là có tuổi khoảng hàng tỷ năm. Điều quan trọng cần hiểu, đây không phải những sinh vật đang sống ở độ sâu 7 km. Chúng là dấu tích hóa thạch được bảo tồn trong đá cổ. Nhưng chỉ riêng việc chúng được bảo tồn sâu như vậy đã rất đáng chú ý, bởi nó cho chúng ta thấy một điều: lịch sử sự sống trên trái đất có thể được lưu giữ trong những nơi mà con người rất khó tiếp cận. Những dấu vết nhỏ bé ấy có thể tồn tại qua hàng tỷ năm biến đổi địa chất, và chúng khiến các nhà khoa học phải suy nghĩ rộng hơn về giới hạn của sự sống. Không có nghĩa là mọi nơi sâu dưới lòng đất đều có sự sống. Không có nghĩa rằng chúng ta đã tìm thấy sinh vật sống ở đáy Kola. Nhưng nó cho thấy rằng dấu tích sinh học có thể tồn tại và được bảo tồn trong môi trường địa chất sâu hơn nhiều so với những gì mắt người từng có thể quan sát trực tiếp. Và chính ý tưởng đó có một hệ quả rất thú vị. Nếu một hành tinh khác từng có sự sống, thì dấu tích của nó có thể không nằm trên bề mặt, nó có thể nằm bên dưới, ẩn trong lớp đá, bị chôn vùi hàng tỷ năm. Kola không tìm thấy sự sống ngoài trái đất, nhưng nó giúp mở rộng câu hỏi: nếu muốn tìm sự sống cổ đại trên một thế giới khác, chúng ta có nhất thiết phải nhìn trên bề mặt? Có thể chúng ta cũng phải đào xuống. Cho đến đây, con người vẫn đang thắng. Mũi khoan tiếp tục đi xuống, các mẫu lõi tiếp tục được đưa lên. Nhưng có một biến số ngày càng trở nên nguy hiểm: nhiệt độ. Bạn càng đi xuống lòng đất, nhiệt độ càng tăng. Đó là gradient địa nhiệt. Nhưng vấn đề ở Kola là nhiệt độ thực tế ở độ sâu lớn cao hơn những gì nhóm nghiên cứu từng kỳ vọng. Các nghiên cứu về giếng SG3 cho thấy nhiệt độ ở độ sâu gần 12 km đạt mức khoảng 200 độ C. Với một số dữ liệu được công bố cho thấy khoảng 212 độ C ở gần đáy. Và đây là lúc mọi thứ thay đổi, bởi một mũi khoan không chỉ phải phá đá, nó phải làm việc trong môi trường nhiệt độ cực cao. Các cảm biến điện tử phải chịu nhiệt, dầu, chất bôi trơn và vật liệu phải hoạt động. Mũi khoan phải giữ được độ bền, chuỗi cần khoan phải chịu tải, và bản thân đá cũng bắt đầu phản ứng khác. Đây là một trong những điều thú vị nhất về Kola. Khi bạn nghe từ đá, bạn thường hình dung một vật thể cứng rắn bất động, nhưng ở nhiệt độ và áp suất cực lớn, đá có thể biến dạng theo cách khác với những gì chúng ta quan sát trên bề mặt. Không phải nó biến thành chất lỏng như sáp, không phải nó chảy thành dung nham, mà là nó có thể thể hiện tính biến dạng dẻo trong những điều kiện nhất định. Và đối với một giếng khoan, đây là một cơn ác mộng, bởi bạn vừa tạo ra một khoảng trống. Nhưng môi trường xung quanh không muốn giữ nguyên khoảng trống đó. Đá chịu ứng suất, thành giếng có thể biến dạng. Đường kính giếng thay đổi, thiết bị có thể bị kẹt, và càng xuống sâu, việc duy trì một lỗ khoan ổn định càng khó. Đây là lúc cuộc chiến không còn đơn giản là mũi khoan có đủ mạnh hay không, mà trở thành liệu con người có thể giữ cho chính cái lỗ mà họ vừa tạo ra tồn tại hay không. Năm 1983,
Kola đã vượt qua mốc 12.000 mét. Hãy thử hình dung một chiếc máy khoan ở mặt đất, một chuỗi cần khoan kéo dài hàng chục km, và ở cuối chuỗi đó là một mũi khoan đang làm việc trong bóng tối tuyệt đối. Không có ánh sáng, không có con người, chỉ có thiết bị, áp suất, nhiệt độ, đá và hàng nghìn mét vật liệu nằm phía trên. Nhưng rồi, một sự cố nghiêm trọng xảy ra. Sau khi giếng đạt hơn 12 km, một đoạn rất dài của chuỗi cần khoan bị mất. Khoảng 5 km cần khoan bị xoắn và đứt, nằm lại trong lòng đất. Hãy tưởng tượng việc đó có nghĩa gì. Bạn không thể xuống dưới để lấy chúng, cũng không thể đơn giản mở nắp và sửa. Bạn phải tìm cách tiếp cận lại giếng bằng cách khoan một nhánh mới, tìm cách vượt qua phần thiết bị bị mắc kẹt và tiếp tục. Kola đã nhiều lần phải đối mặt với những tai nạn như vậy. Các kỹ sư gọi những hoạt động thu hồi thiết bị mắc kẹt là những chuyến fishing, cầu thiết bị, có những lần mất nhiều năm để xử lý. Một dự án tưởng như chỉ cần khoan sâu hơn, giờ đây đã biến thành cuộc đấu trí liên tục giữa con người và một môi trường không thể nhìn thấy. Năm 1989, một nhánh khoan của Kola đạt 12.262 mét. Đây là một khoảnh khắc lịch sử. Con người đã tạo ra một giếng sâu hơn 12 km trong lớp vỏ trái đất. Mục tiêu 15 km vẫn còn đó, nhưng giờ đây, nó bắt đầu giống một bức tường. Nhiệt độ quá cao, thiết bị liên tục gặp vấn đề. Việc kiểm soát mũi khoan ở độ sâu lớn trở nên cực kỳ khó khăn. Và điều đáng nói là 12.262 mét không phải độ sâu mà con người chủ động chọn để dừng lại. Họ muốn đi tiếp, nhưng trái đất khiến việc đi tiếp trở nên quá khó. Sau đó các nhánh khác vẫn được khoan, nhưng không thể vượt qua kỷ lục này. Năm 1991, Liên Xô sụp đổ. Đến năm 1992, chương trình khoan sâu chính thức dừng lại do nguồn kinh phí cho dự án đã không còn. Một công trình từng được đầu tư với tham vọng khoa học khổng lồ, dần trở thành một di tích. Điều kỳ lạ về Kola là khi nhìn từ trên xuống, nó không giống một cánh cổng khổng lồ, chỉ là một giếng khoan có đường kính tương đối nhỏ. Nhưng bên dưới là một đường đi dài hơn 12 km, một đường đi xuyên qua lớp vỏ trái đất, và chính sự tương phản đó khiến Kola trở nên ám ảnh. Một lỗ nhỏ nhưng bên dưới nó là hàng tỷ năm lịch sử địa chất, những lớp đá cổ, các hệ thống chất lỏng, những dấu tích sinh học và một môi trường mà con người gần như không thể trực tiếp tiếp cận. Nhưng nếu Kola chỉ là một dự án khoa học, tại sao nó lại trở thành một truyền thuyết kinh dị? Một câu chuyện bắt đầu lan truyền rằng các nhà khoa học Liên Xô đã khoan xuống gần 12 km. Sau đó họ hạ microphone xuống giếng và nghe thấy tiếng người la hét, tiếng của những linh hồn bị tra tấn. Một số phiên bản còn tuyên bố rằng các nhà khoa học đã nghe thấy tiếng địa ngục. Câu chuyện này lan truyền mạnh đến mức Kola trở thành một trong những truyền thuyết kinh dị nổi tiếng nhất liên quan đến khoa học. Nhưng không có bằng chứng đáng tin cậy cho thấy chuyện đó từng xảy ra. Không có bản ghi khoa học xác thực nào chứng minh rằng tiếng hét được thu từ đáy Kola. Đoạn âm thanh kinh dị nổi tiếng thường được gắn với câu chuyện này cũng không phải bằng chứng về một cánh cổng địa ngục. Nói cách khác, địa ngục không nằm dưới Kola. Nhưng điều thú vị là chúng ta cũng không cần phải thêm địa ngục vào câu chuyện, bởi sự thật đã đủ đáng kinh ngạc. Có một điều mà chúng ta cần phân biệt, Kola là giếng khoan sâu nhất theo chiều thẳng đứng mà con người đạt được. Nhưng không có nghĩa đó là giếng có chiều dài lớn nhất nếu tính cả những đoạn khoan nghiêng hoặc ngang. Trong ngành dầu khí, con người đã tạo ra những giếng có tổng chiều dài lớn hơn nhiều, nhưng đó là một câu chuyện khác. Kola đặc biệt bởi mục tiêu của nó là đi sâu vào trái đất theo phương thẳng đứng để nghiên cứu lớp vỏ. Và ở tiêu chí đó, 12.262 mét vẫn là một cột mốc cực kỳ khó vượt qua. Điều này cũng cho thấy một nghịch lý thú vị. Con người có thể khoan rất xa theo chiều ngang khi có động lực kinh tế. Nhưng để khoan thật sâu xuống lòng đất, nơi nhiệt độ và địa chất ngày càng khắc nghiệt, lại là một bài toán hoàn toàn khác. Nếu khoan xuyên lớp vỏ lục địa quá khó, vậy tại sao không tìm một con đường dễ hơn? Một trong những ý tưởng khác đó là khoan từ đáy đại dương. Vỏ trái đất dưới đại dương thường mỏng hơn nhiều so với vỏ lục địa. Ở một số khu vực, nó chỉ dày vài km. Điều này biến đáy đại dương thành một vị trí hấp dẫn để tiếp cận sâu hơn vào bên trong lõi trái đất. Thay vì khoan xuyên hàng chục km đá lục địa, chúng ta có thể bắt đầu từ một vị trí mà khoảng cách tới lớp phủ ngắn hơn. Các chương trình khoan biển quốc tế đã dành nhiều thập kỷ để lấy mẫu sâu dưới đáy đại dương. Mục tiêu cuối cùng là hiểu rõ hơn lớp vỏ đại dương và tiến gần hơn đến lớp phủ. Nhưng ngay cả ở đó, trái đất vẫn không dễ dàng cho phép chúng ta tiếp cận. Ngày nay, Kola Super Deep chỉ còn là một dấu tích của một thời đại đã qua. Giàn khoan khổng lồ không còn hoạt động, cơ sở nghiên cứu đã xuống cấp, những thiết bị từng đại diện cho đỉnh cao công nghệ của Liên Xô đã trở thành lịch sử. Nhưng ở đâu đó bên dưới, cái giếng vẫn nằm đó.
12.262 mét, một con số nghe có vẻ khổng lồ, nhưng nếu so với kích thước của hành tinh, nó gần như chẳng là gì. Và đó chính là điều đáng suy nghĩ. Chúng ta thường nhìn lên bầu trời và gọi những vùng chưa khám phá là vô tận. Nhưng thật ra, ngay dưới chân chúng ta cũng có một thế giới gần như chưa được khám phá. Kola không phải câu chuyện về việc con người đã thất bại, nó còn là câu chuyện về việc con người đã tiến xa đến mức nào trước khi hành tinh của chính mình buộc họ phải dừng lại. Bởi chúng ta có thể nhìn thấy những thứ nằm cách xa hàng tỷ năm ánh sáng, nhưng ngay bên dưới chân mình, chúng ta vẫn chỉ mới chạm vào lớp da mỏng nhất của trái đất. Và 12 km đó để lại một câu hỏi vẫn chưa có câu trả lời. Nếu một ngày công nghệ đủ mạnh để khoan xuống 20 km, 30 km hay thậm chí sâu hơn nữa, thì chúng ta sẽ tìm thấy gì? Có thể là những bí mật mới về lịch sử trái đất. Có thể là những hệ thống hóa học mà chúng ta chưa từng biết. Có thể là những dấu tích của sự sống cổ đại còn sâu hơn. Hoặc có thể chúng ta sẽ lại phát hiện ra rằng những gì mình nghĩ là giới hạn chỉ là giới hạn của chính chúng ta. 12.262 mét không phải nơi trái đất kết thúc, nó chỉ là nơi con người phải dừng lại. Và có lẽ đó mới chính là điều đáng kinh ngạc nhất về cái giếng sâu nhất mà chúng ta từng khoan.